Chiều ngày 20 tháng 6, nguồn tin từ Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đối tượng Đào Duy Cường đã có lời khai ban đầu về nguyên nhân của vụ án sát hại bạn gái Yeji trong phòng trọ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, lời khai này còn mâu thuẫn, cần tiếp tục điều tra làm rõ. Chiều ngày 20 tháng 6, nguồn tin từ Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đối tượng Đào Duy Cường đã có lời khai ban đầu về nguyên nhân của vụ án sát hại bạn gái Yeji trong phòng trọ. Tuy nhiên, lời khai này còn mâu thuẫn, cần tiếp tục điều tra làm rõ. Lời khai còn mâu thuẫn liên quan đến vụ nữ Yeji xinh đẹp bị sát hại trong phòng trọ. Chiều ngày 20 tháng 6, nguồn tin từ Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết Đào Duy Cường, sinh năm 1994, quê Bảo Thắng, Lào Cai, đã có lời khai ban đầu về nguyên nhân vụ án mạng giọng độc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đối tượng đầu thú ở Lạng Sơn ngày 17 tháng 6. Sau khi ra đầu thú, Đào Duy Cường được đưa đi xét nghiệm và kết quả trả về là dương tính với ma túy. Tại thời điểm tiếp nhận đối tượng, chúng tôi thấy người này không có biểu hiện gì bất thường. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi lấy lời khai, đối tượng cũng tỏ ra ăn năn, hối hận. Nguồn tin từ Công an quận Hoàng Mai cho hay. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bước đầu, Cường khai nhận, trước khi gây ra vụ án, giữa hai người có mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nghi phạm khai nhận có quan hệ tình cảm với nạn nhân. Hai người sống cùng nhau từ đầu năm 2019 tại phòng trọ thuộc phường Hoàng Văn Thụ trên địa bàn quận Hoàng Mai. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đối tượng Đào Duy Cường tại cơ quan công an không giữ được sự kiềm chế nên dùng hai con dao và chiếc gậy phơi quần áo để tấn công người yêu, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi ra tay, Cường lấy chăn phủ lên người chị T, rồi lấy chiếc xe máy của nạn nhân để chạy trốn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 4 hung khí gồm 3 con dao và 1 ống tuyếp sắt. Nạn nhân có nhiều vết chém ở vùng đầu và bị đâm ở cổ bằng ống tuyếp sắt. Nguồn tin cho biết dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Lời khai của đối tượng vẫn còn mâu thuẫn, cần làm rõ. Đồng thời, cơ quan công an cũng xác minh làm rõ một số thông tin về nhân thân đối tượng. Nguồn tin cho hay, thường xuyên vắng mặt tại địa phương. Theo nguồn tin trên, khi xuống Hà Nội, Cường làm lao động tự do, không có nghề nghiệp ổn định. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, xác minh về nhân thân đối tượng bởi đối tượng là người địa phương khác. Nguồn tin cho hay. Trao đổi với phóng viên người đưa tin, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng, Lào Cai cho biết Đào Duy Cường trú tại thôn Tân Thắng, xã đã nắm được thông tin vụ việc trên. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khu nhà trọ xảy ra vụ án mạng. Về nhân thân đối tượng, vị lãnh đạo xã cho biết ở địa phương Cường chưa có tiền án tiền sự. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đối tượng thường xuyên vắng mặt tại địa phương nên ở ngoài cậu ta làm gì thì chính quyền địa phương không nắm được. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Như báo người đưa tin đã đưa, khoảng 12 giờ trưa ngày 17 tháng 6, Cường đến phòng của T, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, chơi rồi xảy ra mâu thuẫn. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại đây, Cường đã dùng dao đâm khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Gây án xong, Cường lấy xe máy của bạn gái bỏ trốn. Sau đó, nghi phạm gửi xe máy tại bệnh viện Thanh Nhàn và bắt xe khách lên Lạng Sơn và đầu thú tại đây. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
hiện nội dung vụ án vẫn đang được điều tra làm rõ.